Xin kính chào quý vị. Hôm nay là ngày 12 tháng 3 năm 2024, nhân dịp lễ giỗ lần thứ 78 của cha Francisco Xavier Chương Bửu Diệp. Chúng tôi trở lại nhà thờ Tắc Sậy để tham dự buổi thánh lễ nhân dịp lễ giỗ của Ngài. Và qua thánh lễ này, chúng tôi có một vài cái nhận xét chúng tôi xin chia sẻ cùng quý vị. Trước mặt quý vị là cái ngôi nhà, ở trong đó có phần mộ của cha Chương Bửu Diệp. Thì khi mà quan sát á, thì quý vị cũng như tôi đều thấy rằng phần mộ của cha không có những tượng đài nghìn tỷ, cũng không có những cái nhà mồ lộng lẫy nguy nga, mà đây chỉ là một mộ phần rất là khiêm tốn. Đấy, các bạn thấy nơi an nghỉ cha Francisco Chương Bửu Diệp. Trong cái ngôi nhà này là có phần mộ của Ngài. Mặc dù là một cái phần mộ rất khiêm tốn, thế nhưng mà quý vị cũng đã nhìn thấy đó, tất cả mọi người từ mọi thành phần trong xã hội, từ trí thức đến bình dân, từ giàu sang lẫn cơ hàn, từ già trẻ trai gái, từ trong nước lẫn ngoài nước, và bất luận là cái người theo tôn giáo nào, thì họ đều dành cho cha Chương Bửu Diệp một cái thứ tình cảm hết sức đặc biệt. Chỉ với hai từ thôi, rất đỗi là thân thương, đó là cha Diệp. Vâng, một đại từ nhân xưng chỉ dành cho những người con gọi cha mình, cha Diệp, hay là có người gọi là cha Thánh Chương Bửu Diệp. Vâng, các bạn thấy là trong cái không khí của cái ngày giỗ này, rất đông bà con từ mọi miền đất nước đang là về đây để viếng Ngài nhân cái dịp lễ giỗ lần thứ 78. Vâng, các bạn thấy là mọi người đều dành cho cha những cái tình cảm đặc biệt và gọi cha là cha Diệp. Và trong cái lúc mà tôi trên đường đi đó, thì rất là nhiều người họ nói với nhau rằng là tôi cũng đang là đi về cha đây. Đấy, người ta dùng cái từ rất là thân thương, giống như là một người con dành cho cha vậy. Đấy, các bạn thấy là ở trên màn hình các bạn đó, là tất cả mọi người đều quây quần ở đây, quây quần bên cạnh cái mộ phần của Ngài, như là những người con, đàn cháu quây quần ở bên người cha của mình, chứ không có một khoảng cách nào. Vâng, một cái thứ tình cảm mà tôi chưa từng thấy đối với một vị thánh, một vị vĩ nhân nào mà lại có được những cái thứ tình cảm hết sức là gần gũi, thân thương như thế này. Vâng, quý vị thấy là người ta quây quần ở bên cạnh mộ phần của Ngài, giống như một đại gia đình đang là quây quần ở bên người cha của mình, chứ không hề có một chút khoảng cách nào. Vâng, hết sức là thân thương, một cái không khí ấm cúng, mang đậm cái tình cảm của những người con trở về bên mộ phần của cha mình. Đấy, quý vị thấy là mọi người, mọi tầng lớp, mọi lứa tuổi, bất luận là tôn giáo nào, thì những cái ngày giỗ hay là những cái lúc mà trong cuộc đời của họ gặp những cái điều phiền muộn, những cái lo âu, những cái bệnh hoạn, thì mọi người đều chạy đến với cha. Vâng, hết sức là đặc biệt đối với lại cha Chương Bửu Diệp. Vâng, người ta không gọi bằng những cái đại từ to tát nào, mà người ta chỉ dùng cái từ là cha thôi. Vâng, các bạn thấy là mọi người đang rất thành kính quây quần ở bên phần mộ của Ngài, như một đại gia đình ngày giỗ trở về bên cha. Nhưng tôi lại có cảm giác là cha vẫn còn đang sống đó, cha nằm đó, và đàn con thân yêu của cha đang trở về để thăm cha mình. Vâng, đây là cái ý kiến của cá nhân tôi. Quý vị có thấy là một cái không khí hết sức gần gũi, thân thương
không có những tượng đài cao vời vợi. Nó tạo nên giữa con người và thần thánh những cái khoảng cách. Đây là những chàng thanh niên đang là đến bên cha, như muốn gửi gắm một cái nỗi niềm nào đó. Vâng, không hề có những cái khoảng cách nào. Đây là cái bức tượng cha đang là quỳ để cầu nguyện. Vâng, một người phụ nữ đang là thì thầm vào bên tai cha, như là một người con đang là có cái điều gì muốn chia sẻ với cha của mình. Vâng, quý vị có thấy không? Hết sức cảm động. Trong cái lúc mà tôi ghi những cái hình ảnh này thì tôi thấy có một chị phụ nữ tất tả chạy vào. Chân tay chị thì như là còn đang là làm cái công việc gì ở ngoài đồng áng hay sao á. Áo nón thì xộc xạch chạy vào, và vào bên cạnh một cái tượng của cha, rồi gục đầu tựa vào vai cha. Và tôi thấy bờ vai của chị nấc lên từng hồi một. Tôi nghĩ là một cái chị đang có điều gì đó mà cần phải nhờ cha cầu bầu cùng Chúa để giúp cho chị. Và khi mà chị ngước mặt lên thì tôi thấy đôi mắt chị đỏ hoe. Nhưng mà tôi đọc được trong con mắt của chị sự bình an, sự hạnh phúc. Trái ngược với những cái lúc mà ban đầu chị vô thì con mắt của chị đầy lo toan, hớt hải chị chạy vào. Đấy, quý vị có thấy là những cái tình cảm đặc biệt của người dân dành cho cha. Đấy, mời quý vị quan sát lại cái khung cảnh này. Vâng, đây cũng là những người đang là tựa vào vai cha, như là một người cha ruột của mình. Một cái hiểu cái từ cha theo đúng nghĩa đen. Vâng, quý vị thấy hết sức cảm động. Khi mà ghi những cái hình ảnh này thì tôi cũng không có thể kìm lòng được. Vâng, quý vị có thấy là một người phụ nữ đang là tựa vào vai cha mình, chứ không có hề có một cái khoảng cách giữa tín hữu và thần linh. Không có những cái bức tượng ảnh cao vời vợi tạo cho chúng ta có khoảng cách xa vời với lại thần thánh. Còn cha Trương Bửu Diệp của chúng ta, vâng, ở người dân ở đây gọi bằng cha. Họ đang tựa vào vai cha những cái lúc gặp những cái điều bất an trong cuộc sống, gặp những cái lúc bệnh hoạn, làm ăn thất bại, họ cũng chạy đến với cha. Họ không cần đọc kinh cầu nguyện, mà chỉ cần đến chia sẻ tâm tình với cha thôi. Đó còn hơn cả muôn vàn những cái lời kinh mà không có chứa đựng được cái nội tâm. Vâng, họ cầu nguyện hết sức đơn sơ. Tôi nhớ có một lần có một vị linh mục nói với tôi rằng cầu nguyện tức là đối thoại với Thiên Chúa. Chúng ta chỉ cần nói chuyện với Thiên Chúa, nói chuyện với cha Diệp ở đây như là một cái buổi nói chuyện tâm tình với cha thôi. Đó đã là cầu nguyện rồi. Vâng, một cái phương thức cầu nguyện vượt qua mọi các cái tục lệ, các cái luật lệ thông thường. Vâng, các bạn thấy không? Người ta tựa vào vai cha như thì thầm, như chút những cái tâm sự, như là nhờ cha cầu bầu cùng Chúa để giúp cho con, cho gia đình con, cho những người thân của con được khỏe mạnh, được bình an trong cuộc sống. Cha nhé. Đấy, như là những cái lời thoại thôi. Họ đến với những cái bức tượng của cha. Đây là một người nữa đang là đứng thành khẩn cầu nguyện những cái điều tốt đẹp bình an cho bản thân và gia đình. Vâng, đây cũng là một cái cảnh cầu nguyện của một người dân đang là đứng tựa vào bên chân của Ngài. Vâng, đây cũng là những cái cử chỉ hành động hết sức thân thương mà tôi chỉ thấy được ở những người con dành cho cha mình. Vâng, tôi có cảm giác rằng
cha Trương Bửu Diệp của chúng ta vẫn còn đang sống, đang ở hiện diện quanh chúng ta để giúp đỡ chúng ta. Mặc dù là về mặt thủ tục thì hiện nay Giáo hội Công giáo Việt Nam đã hoàn tất thủ tục để xin tòa thánh phong thánh cho Ngài, chỉ còn là thời gian. Nhưng mà trong lòng người dân thì cha Trương Bửu Diệp đã là cha thánh từ rất lâu rồi. Vâng, điều mà thủ tục thì không có ý nghĩa gì đối với người dân ở đây nữa, bởi vì cha Diệp đã là cha thánh. Bởi vì người dân ở đây thường gọi là cha Diệp hay gọi là cha thánh. Họ rủ nhau là năm nay có về cha không? Họ dùng cái từ như là một người cha chung vậy. Hoặc là có dịp đi về Cà Mau, Bạc Liêu, thôi đi để mai mốt dỗ cha rồi mình về luôn. Đấy, người ta gọi cái từ rất là thân thương là cha. Đấy, mình hiểu là về với cha Diệp. Vâng, chúng tôi thấy rằng đây là một cái hiện tượng có một không hai, có một thứ tình cảm mà tất cả mọi tầng lớp, mọi giai cấp, mọi tôn giáo đều dành cho Ngài những cái tình cảm hết sức là chân thành, yêu quý Ngài như một người cha, không có một khoảng cách nào. Vâng, không cần những tượng đài nghìn tỷ, không cần những ngôi nhà mồ lộng lẫy nguy nga, chỉ cần những cái giá trị đơn sơ. Nhưng về mặt tâm linh thì rõ ràng là cha Trương Bửu Diệp đã ban rất nhiều ơn phước cho mọi người. Vâng, rất nhiều phép lạ Ngài đã làm, đã ban cho mọi người rất là nhiều những cái hồng ân mà nhờ lời cầu bầu của Ngài, Thiên Chúa đã ban cho chúng ta. Vâng, đây cũng vậy. Đi đâu cũng có những cái hình ảnh hết sức thân thương. Vâng, có những người hôn lên bức tượng của cha. Vâng, không khác gì là một người cha vẫn còn đang sống, và hôm nay một đàn con trở về thăm cha mình. Đây là một cái hành động đang là quỳ trước mộ của cha, mộ phần của cha. Vâng, hết sức thành kính. Mọi người trân trọng yêu quý cha. Vâng, từ cha, tôi nghĩ rằng trong trường hợp này đúng cả nghĩa đen, chứ không đơn thuần là nghĩa bóng không thôi. Vâng, mọi người gọi một cái tên rất thân thương là cha Diệp. Đi đâu có việc gì liên quan đến cha thì họ gọi là đi về cha. Đó là những cái nhận xét của tôi về cái buổi lễ kỷ niệm lễ dỗ lần thứ 78 của Ngài. Nhân dịp tôi được tham dự và tôi mắt thấy tai nghe những cái hình ảnh này và tôi ghi lại để chia sẻ với quý vị. Nếu quý vị có những ý kiến gì, xin quý vị comment ở bên dưới để chúng ta cùng nhau chia sẻ. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những video về các tôn giáo của Việt Nam cũng như trên toàn thế giới. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Xin kính chúc quý vị tràn đầy hồng ân và an khang thịnh vượng, thành đạt trong cuộc sống. Xin kính chào quý vị.